Rồi mình ôn lại bài hôm trước nha. Sau khi nghe cái câu nào đó thì từ cái dữ liệu của câu đó thì anh có thể hỏi cái câu hỏi. Thì em trả lời theo cái thông tin mà cái thông tin được nghe. Có cái phần text ở bên đây để hỗ trợ. Rồi, we started. Hi, you must be Charles. That's right, yes. Sorry I'm late. Who is late? George late. Who is late? Ai trễ đây? George is late. George is late. George is late. There was a delay with the flight. There was a delay with the flight. Why is George late? There was a delay with the flight. So, what happened? Chuyện gì xảy ra? George is late. So George is late. Very good. Welcome to Germany. I'm Emma. Emma Schneider. From Habermus in Hamburg. Who is she? Who is the woman? Emma Schneider. Schneider. Emma Schneider. Schneider. So, Emma Schneider. where is she from? She's from Habermus in Hamburg. So, where does the man go? The man go Germany. The man goes to Germany. Goes to Germany. One more time. The man goes to Germany. The man go to Germany. Yeah. Oh, Emma, nice to meet you at last. I've heard so much about you. Let me help you with your bag. What is the woman's suggestion? Suggestion là đề nghị ha. Suggestion. What is the woman's suggestion? Let me help you with your bag. Let me help you with your bag. Rồi khi mà mình chuyển cái let me với you này sang là the man với the woman thì mình có thể nói là the woman said cô ta sẽ giúp ông ta cái túi của ông ta, hành lý của ông ta, thì mình sẽ nói là the woman said that she will help the man with his bag. Okay, what is her suggestion? Okay, can you say one more time? What is her suggestion? The woman said that she would help the man with his bag. said là em sử dụng thanh cao thì cái từ that mình đi xuống cho là that. The woman said that she would help the man with his bag. The woman said that she would help the man with his bag. Chữ help này mình đọc chữ help trước sau đó ngậm môi lại help. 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 Okay, Help. great. She would help the man with his bag. That is her suggestion. Track 2. Peyton Electronics, good morning. How can I help you? What is the name of this company? The name of the company is Peyton Electronics. What is the name of this company? Hey. The name of the company is. One more time. The name of the company. Full sentence. Peyton Electronics. You say full sentence. The name of the company is Peyton Electronics. Peyton Electronics.
Good morning. My name is Shi Jiabao. I'd like. What's his name? His name is Xu Jiabao. What's his name? What's his name? His name is Shiyama. Shu. She, that's okay. Tiếng Trung thường là người ta đọc sư, ở này mình đọc she cũng được. She Jiabao. She Jiabao. I'd like to speak to the marketing manager, please. Marketing manager. Is he a marketing manager? Is Xu Jiabao a marketing manager? Yes or no? No. He wants to speak to the marketing manager. Maybe he is a marketing manager. And maybe he is not a marketing manager. Ông ta có phải là marketing manager không? Ông Shi Cha Bảo này có phải là marketing manager không? Alo, anh không nghe tín hiệu. Có thể phải, có thể không phải ha. I'm sorry, I didn't catch your name. Could you say it again? Mr. Shi Jiabao. Just one moment, please, Mr. Shi. I'll connect you. Đây chúng ta đọc là I'll connect you. I'll connect you. Khi mà cộng với why mình thường đọc âm chờ. Chúng ta đọc cho nó là meet you. Meet you. Chúng ta sử dụng cái nói âm á, thì chúng ta đọc là meet you. Hit you. Rồi chỗ này chúng ta đọc là connect you. You. Alright, one more time. I'll connect you. Connect you. Connect to who? So you answer me. Payton Electronics will connect Mr. Xu Jiabao to whom? To whom? Rồi, Payton Electronics sẽ kết nối ông Shi Cha Bảo với ai đây? Marketing manager. Great. So, tell me full sentence. Full sentence, please. Rồi, đầy đủ câu đầy đủ. Full sentence. Payton Electronics will connect Mr. Shi Yabao to marketing manager. To marketing manager. Great. Let's move on. Move on là di chuyển tới ha. Move on to track 3. Excuse me, I'm looking for room 205. Which room? Room 205. Which room? Chúng ta sẽ luyện cái kỹ năng đặt câu hỏi luôn ha. Which room? 205. So, his name is Akim and Yukov. So, Mr. Akim and Yukov is looking for room 205. That's for the talk about investing in China, isn't it? That's for the talk about investing in China. What is the talk about? What is the talk about? Talk about investing in China. Đầu tư vào Trung Quốc. I'm going there myself, so let's go together. I'm going there myself. Tôi cũng một mình đi tới đó. Let's go together. HB là Harry Barker. Từ này chúng ta có thể là Harry cũng được, là Harry cũng được.
Anh là Harry, anh Mỹ là Harry. Nếu mà anh thì là Harry Barker. Cái môi nó không có cong, cái miệng cái lưỡi không có cong lưỡi. Còn nếu mà anh Mỹ chúng ta đọc cong lưỡi là Harry Barker. One more time, Harry Barker. Harry Barker. Okay. What is Harry Barker? What is Harry Barker's suggestion? What is Harry Barker's suggestion? Ông này đề nghị cái gì đây? Cái đề nghị của ông này là gì đây? Let's go together. Let's go together thì mình có thể diễn dịch ra là ông này muốn bảo ông kia đi cùng nhau. Mình sẽ nói là Harry Barker asked, ai đây? Ask Akim and Yukov go together, to go together. Harry Barker asked him, asked Akim to go together. One more time. What is Harry Barker's suggestion? Barker asked Akim to go together. Remember the S sounds as ask Akim to go together. Ask Akim to go together. Great. My name's Akim, by the way. Akim Anikov from Astana Consulting. Nice. From Atesna cũng được. Atesna Consulting. Consult là cái tư vấn, cái công ty tư vấn mang tên là Atesna Consult. Rồi mình đọc từ này ha, consulting. Consulting. Atesna Consulting. Nice to meet you. Nice to meet you. I'm Harry. I'm Harry. What's his name? His name is Harry. Chỗ này chúng nó là meet you, em nghe cũng là meet you đó. I'm Harry. Meet you nha. Way. Akim Anikov from Astana Consulting. Nice to meet you. Meet you. Mình đọc meet you thì nó hơi bị chậm, với lại là nó không có dễ đọc bằng meet you. Nó tại vì nó nói nhầm với nhau. Now let's move on to tag 4. I'm Harry. Good afternoon. Are you Mrs. Davison? Davison. Yes, that's right. So what is the name of one of the women? The name of one of the women. Mr. Davison. We'll say the name of one of the, một trong những the women. Woman chúng ta không đọc là woman chỗ này mà đọc là women số nhiều. The name of one of the women is Mrs. Chỗ này chúng ta là Mrs. Davison. One more time. The name of one of the women is Mrs. Davison. The name of one of the women is Mrs. Davison. How do you do? I'm Nuria Souza from RTA Seguros. What is her name? Her name is Natural Social. Nuria. Nuria Sosa. Nuria Sosa. What is the company she works for? What is the company she works for? The company she works Is RTA Seguros. RTA Seguros. Now you repeat the company. The company she works for is RTA Series. Remember the S sound and works. Remember the S sound. Rồi, cái chỗ này á nó giống như cái mệnh đề quan hệ vậy đó. Cho nên là chúng ta có hai cái động từ là chuyện bình thường ha. Cái công ty mà cô ta làm việc cho là cái động từ is này mới là động từ chính này. Còn she works for là phía trước nằm phía trước. The company she works for is cái gì đó.
Thường cái câu hỏi sử dụng cái dạng mà độ quan hệ này rất là nhiều. What is the thing you like to do chẳng hạn. Đó. What is the thing you like to do? Đâu là cái thứ mà bạn thích làm chẳng hạn. Thì mình nói là the thing I like to do is. Thì chúng ta liệt kê cái thứ đó ra. The thing I like to do is. Đó. Dùng như vậy rất là nhiều ha. Cái từ like to do này là của cái vế phía trước. Cái này là của cái vế phía trước. Is mới là động danh từ chính. Is mới là danh từ chính. Continue. Pleased to meet you, Nuria. Did you have a nice trip? I think you need to check in at reception. Let me show you. Thank you. So what is Anna Davison suggestion, I mean. Anna thinks she needs to check in at reception. She needs to check in at reception. Who needs to check in at reception? Nuria social. One more time, full sentence. Nuria Sosa needs to check in at reception. One more time. Social needs to check in at reception. Very good. It's good already. Now we go to next part. Track this one. Unit 1. Introductions. Track 8. Can you introduce yourself? My name is Jeremy Keeley. What's his name? His name is Jeremy Keeley. What is he doing? He is introducing himself. Is he introducing himself? Yes, he is introducing himself. Okay, I ask, is he introducing himself? Anh ta có phải là đang tự giới thiệu hay không? Is he introducing himself? Yes. Full sentence nguyên câu. Yes, he is introducing himself. Yes, he is introducing himself. Rồi, chúng ta sẽ dùng là introducing ha, tại vì mình dùng is. Is he introducing himself? Yes. Introducing himself. He's introducing himself. Còn nếu mà mình không có dùng to be á, thì mình chỉ cần là dùng là introduce thôi. He introduced, nó có xì rồi, bây giờ mình phải thêm một con xì vô nữa là introduces. He introduces himself. Chúng ta dùng to be cho nên chúng ta dùng verb in, introducing himself. Rồi anh sẽ hỏi lại cái câu này là what is he doing? What is he doing? Thì cũng cái câu trả lời phía trên đó là he is introducing himself. One more time. What's he doing? He is introducing himself. He's introducing himself. I live in a small city in England. Where does he live? He lives in a small city in England. Does he live in a small city in England? Does he live in a small city in England? Yes. Yes, he lives. Yes, he does. Yes, he does. Rồi mình sẽ trả lời là một đó là yes nè. He does nè. Hai đó là mình sẽ lặp lại cái câu trả lời nè. Yes, he does. He lives in a small city in England. English. England. One more time. Yes, he does. He lives in a small city in England. Yes, he does.
he lives in a small city in England? Does he live in a big city in England? So you answer with no, he isn't. He He doesn't. doesn't. And you will give the correct answer. He lives in a small city in England. Got it? Got it là hiểu chưa ha? Bây giờ là got it thì người ta thường hỏi là got it nè. Understand it? Thì mình có thể là I got it. Hoặc là tôi hiểu bạn thì mình sẽ nói là gotcha. Got you á thì mình sẽ nói là gotcha. I gotcha. Tôi hiểu bạn. I gotcha. Got it? Yeah, gotcha. Hiểu rồi. Got you. Got it. One more time. Does he live in a big city in England? No. No, he doesn't live in a big city in England. He lives in a small city in England. Very good. He lives in a small city in England. Near London, called St Albans. Near London, called St Albans. I have 3 teenage children. Who has 3 teenage children? Who? Who has 3 teenage children? Jeremy Keeley has 3 teenage children. How many teenage? Has Okay. Jeremy Keeley has 3 teenage children. How many teenage children does Jeremy Keeley have? 3 teenage children. Full sentence. Em trả lời cái ý chính, cái main word, sau đó mình sẽ trả lời cái full sentence. 3 teenage children, rồi Jeremy Keeley has 3 teenage children. 3 teenage children. Jeremy Keeley has 3 teenage children. Very good. And I run my own small business. He runs his own small business. Does he run his own small business? Does he run his own small business? Yes, he runs with S. He runs his own small business. One more time. Does he run his own small business? He runs his own small business. Yes. Yes, he runs his own small business. Is his own business big? No, his own business isn't big, but it is small. One more time. Is his No. own business big? Is his own business big? Is his own business big? You answer no. No, his own business isn't big. It's small. It's small. Which works for organisations across the UK and in Europe, where I help leaders to make decisions together and to improve the quality of their leadership. Rồi chúng ta có cái cụm đó là organizations, là những cái tổ chức. Make decisions là ra quyết định. Improve the quality, cải thiện chất lượng. Do you always shake hands when you meet someone? Meet someone. I like to shake hands. Does he like to shake hands? Does he like to shake hands? Yes, Either he does. He likes to shake hands. I like people to feel welcome, to feel important, to feel valued. So yes. So does he hate to shake hands? No, yes. no, he doesn't.
He doesn't hate. likes to- Yeah. Nếu mà có trả lời no á, thường sẽ nghe là trả lời là bằng 3 câu. Một đó là no, he doesn't. Câu thứ hai là he doesn't hate to shake hands. Và câu thứ ba là he likes to shake hands. Does he hate to shake hands? No. He doesn't. He doesn't hate to shake hands. Ừ. He likes to shake hands. He likes to shake hands. Like nó mình sẽ đi lên như kiểu như vậy ha. He likes to shake hands. He likes to shake hands. Unit 1. Introductions. Track 9. Rồi mình sẽ nghe tiếp cái phần 1.9. Listen to the second part. Nghe phần 2. Complete what Jeremy says. Thì là chúng ta đọc là says nha, không đọc là say. Thêm s vào chúng ta đọc là says. Says about meeting new business contacts and exchanging business cards. Em đọc cái câu này ha. Listen to the second part. And to the second part. Complete what Jeremy says about the meeting. Complete what Jeremy says about meeting. New business contacts New business contacts and exchanging and exchanging business cards. business cards. Rồi, em có thể ghi chú lại hoặc là mình nghe thôi cũng được. What do you say when you meet a new business contact? I usually say hello. How are you? Where do you come from? What do you do? I usually find out what's important to them, why they're there. I usually wait until they've asked me a question before I talk too much about myself. When do you exchange business cards? I usually wait until the person I'm meeting offers me a business card before I offer them mine. So we'll exchange them at that point. Rồi, chúng ta nhớ được mấy từ. Rồi, I usually say hello. How are you? Continue. Where? Continue. Where you come from? And What? full sentence, em nói nguyên câu luôn cũng được. Full, what do you do? What do you do? I usually find out Email. cái gì quan trọng đối với họ. I usually find out what's important to them. Rồi. Họ ở đây, lý do họ tại sao họ ở đây là why they are there. Why they are there. Why they are there. I usually wait, đợi until they have asked me a question. Đợi cho đến khi họ hỏi tôi một câu hỏi before I talk too much about myself. Trước khi mà tôi nói về tôi nhiều thì tôi có kinh nghiệm là tôi đợi họ hỏi tôi một câu hỏi nào đó thì tôi mới nói về bản thân mình, nói nhiều về bản thân mình. Còn ban đầu thì chỉ giao tiếp cơ bản sơ sơ thôi. Đó là cái kinh nghiệm của tôi như vậy. I usually until the person I am meeting me a business card before I offer them mine. So we will them at that point. Chúng ta có at that point là cái điểm đó. Point là cái điểm, hoặc là ở đây là cái lúc đó đó. Ở đây là at that point là lúc đó. Chúng ta có từ offer có nghĩa là cho, đưa cái gì đó. Đó là cái công ty đó cung cấp cho tôi một cái công việc. That company offers me a good job. Hoặc là I want to offer you an opportunity. Tôi muốn offer cho bạn một cái opportunity làm việc ở nước ngoài.
tôi muốn offer cho bạn cái mức lương 1.000 đô chẳng hạn. I can offer you the salary of $1,000 per month chẳng hạn. Offer có nghĩa là cung cấp, giống như chữ give vậy đó. Chúng ta có offer nè, give nè, đồng nghĩa với nhau. Business card là cái name card, cái name card đó, name card đó. I usually đợi, chúng ta có từ đợi đó là wait. Khi em nghe cái âm C á, một nó bật ra, hay là giữ lại. Nếu mà giữ lại thì nó sẽ kết thúc nhanh, với nó giật lên vậy đó. Wait. I usually wait until the person I am meeting offer me a business card before I offer them mine. Mine đây là đại từ sở hữu. Thay vì mình phải nói là my business card đi, mà business card này mình lặp lại, mình có phía trước rồi, mình nói rồi, thì cái phía sau mình không cần lặp lại business card nữa, mình chỉ cần dùng từ mine thôi. Mine, offer them mine. So we will exchange. Chúng ta có âm xì ở chỗ này nè, sau đó mới change, exchange. Exchange. Rồi, so we'll exchange them at that point. Vào lúc đó thì chúng tôi mới trao đổi những cái những cái name card với nhau. Now listen one more time. What do you say when you meet a new business contact? I usually say hello. How are you? Where do you come from? What do you do? I usually find out what's important to them, why they're there. I usually wait until they've asked me a question before I talk too much about myself. When do you exchange business cards? I usually wait until the person I'm meeting offers me a business card before I offer them mine. So we'll exchange them at that point. Rồi, em có để ý là ngay chỗ từ exchange đó, người ta đọc nói âm thành là will it, là nói qua exchange là will exchange. Will exchange. Âm chờ ở cuối nữa, GE có chờ. Will exchange. Will exchange. Chỗ này chúng ta có từ wait. Chúng ta có từ offer. Rồi, one more time. Hello. Now you say. Em nói đi. Hello gì? Hello. Em tự điền ha. How are you? Two. Where do you come from? What do you do? I usually find out what's important to them. Why they are there. Why are there? Chúng ta sẽ luyện ngữ điệu ha. Anh sẽ phân tích cho em dễ nắm cái phần ngữ điệu. Cải thiện phần ngữ điệu. Introductions. Track 9. What do you say when you meet a new business contact? I usually say hello. Hello. I usually say thì cái chỗ này bình thường không có gì để nói hết. Hello. I usually say hello. I usually say hello. Em để ý đây là những cái phần, cái kiểu listing là cái kiểu liệt kê. Thường nó cuối mỗi cụm người ta lên giọng tả, cái cuối nó mới xuống tà. I usually hello. Nghe tiếp với cụm how are you là How are you? How are you? How are you? Nó sẽ lặp lại cái kiểu pattern, cái kiểu này. Hello, how are you? Tiếp với câu tiếp theo, where do you come from nè. Where do you come from? Where do you come from? Where do you come from? Come ở đây thành dấu quyền luôn. Where come from? Where do you come from? Do you khi em đọc nhanh thành là where you âm chờ. Where you come from? Where you come from? Where you come from? How are you? Where do you come from? Đó, em nghe là không có do you nữa mà là where you come from. Where you come from? What you do? What do you do? What do you do thì chỗ này không đọc what you do. Ví dụ chẳng hạn như là nó ngắn quá thì mình đôi lúc mình đọc thì
Người ta có thể không hiểu thì người ta có thể đọc rõ ra là what do you do? Bạn làm nghề gì? What do you do? What do you do? Dấu này có thể xuống giọng là what do you do? Vẫn bình thường ha. Nhưng mà tại vì cái câu nói của ông này á là phía sau còn nói nữa, cho nên là thường đối với em nói nhiều câu á thì thường cuối giọng mình lên giọng ở cuối câu. Ví dụ My name is Anh, I am 24 years old, I work for ABC company. Nó kiểu như đó. Tên tôi là Anh, là tôi bao nhiêu tuổi đó. Cái phần years old thì mình có thể lên giọng là years old. Tôi làm việc cho công ty ABC thì mình là ABC company, ni thành là ní. Rồi sau đó khi nào hết á thì mình mới xuống giọng để báo hiệu là cái câu nói của mình hết rồi. Còn khi mà trước đó thường là người ta lên giọng để người khác không có xen vào mà nói, tại vì người ta biết là mình cũng muốn nói nữa, cho nên chỗ to you do này thường là xuống giọng, nhưng mà tại vì ông này còn nói nữa cho nên là lên giọng. Bây giờ you do, what do you do? Hello, how are you? Where do you come from? What do you do? I usually find out what's important to them. Them là có thể đi ngang hoặc là đi xuống cũng được, ngang đi lên cũng được. I usually find out I usually find out what's important to them. I usually find out what's important to them. What's có âm xị em, phải s là xị. What's important to them? What's important to them? Why they're there. Why they're there? Why they there? Tại sao họ ở đó? Tại sao họ ở đó? Đến đó làm chi? Đây there em đưa lên dấu hỏi đó là there, why they are there. I usually wait until they've asked me a question before I talk too much about myself. Myself mình đi xuống nè là mới hết câu nè. When do you Đó, người khác hỏi thì cái từ myself xuống myself. Còn nếu mà phía sau cái từ myself này nó có cái câu nói nữa thì myself là myself. Rồi em đọc thử từ myself thành myself là myself. Talk too much about thì mình gọi là much about. Talk too much about myself. Dave asked me. Dave asked me. Đúng rồi, ask ed mình không đọc ha. Đọc nữa thì nó chậm, nó phức tạp. Dave asked me a question. Chỗ này chúng nó là question. Question. Trước nó có âm xì question. Question. Chữ này nó hơi khó đọc, nó hơi đặc biệt ha. Thường mình đọc là shin cho những cái đuôi là ton. Còn ở đây chúng ta đọc là âm chỉnh. Question. Question. They have asked me a question before I talk too much about myself. They will ask me the question before I talk too much about myself. Rồi anh chị em cách xử lý những câu ngắn ha. Những câu ngắn là thường nó xuống giọng hoặc là lên giọng cuối câu. Ví dụ như là mình nói I usually say hello, how are you? Tới đó ví dụ chẳng như là hết thì chúng ta xuống giọng. Ví dụ như phía sau nó còn cái kiểu liệt kê thì mình có thể lên giọng là how are you? Where do you come from? What do you do? Đó, hoặc là what do you do? Rồi, cái câu I usually find out what's important to them đi xuống cũng được. Mà phía sau còn thì từ them mình có thể lên là them. I usually find out what's important to them, why they are there, hoặc là why they are there. Đều được. I usually wait until they have asked me a question before I talk too much about myself. Rồi, đối với câu dài thì mình xử lý như thế nào? Đối với câu dài á, một là em đọc theo cái kiểu của ông này á, là em đi xuống, sử dụng cái dòng trầm. I usually wait until they have asked me the question before I talk too much about myself. Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai là em sẽ lên giọng ở giữa câu. Lên giọng ở chỗ mà em muốn ngừng, rồi em nói tiếp. Để mà cho nó dễ, với lại là nó không có bị ngang quá, thì mình nói I usually wait until they have asked me the question. Đó, chữ trên này mình đưa là question before I talk too much about myself. Rồi mình đọc từ question thành question, thử hả? Question. Đúng rồi. Before nó nhấn vần 2. Nhấn vần cuối á, thì khi mà vào câu em sẽ sử dụng dấu nhấn đó. Before đưa lên là before. Như vậy đó mới dễ đọc, với lại là dễ cho cái việc đó tạo ra cái ngữ điệu của câu. Before I talk too much about myself. Before
before I talk too much about myself. Rồi, đó là cái vấn đề là ngữ điệu. Còn cái vấn đề cái phần âm á, em sẽ cố gắng em đọc từ cái từ này qua cái từ kia luôn. Before em giữ cái R, em đọc chữ I luôn, rồi đọc chữ I, rồi giữ kéo dài chữ I ra, em đọc chữ talk luôn. Mình không ngừng ha. Before I talk about myself. Before I talk about myself. Đúng rồi, cái kiểu như vậy đó, nó làm cho cái giọng mình nó đầy hơn, chứ nó không có bị giật giật, nó không có bị thiếu hơi. I usually wait until they have asked me a question before I talk too much about myself. One more time. I Usually wait until they ask me a question before I talk too much about myself. Rồi, nó có cải thiện hơn chút rồi đó. Rồi, bây giờ anh sẽ chỉ em những cái chỗ kéo dài ra. Khi mà mình nói á, mình sẽ có cái xu hướng là kéo dài âm ra. I usually wait until they have asked me a question before I talk too much about myself. Kéo dài chữ my trước ha, kéo dài từng tự ha. Myself. Much about myself. Much. Khi mà much có âm chờ rồi, khi mà em kéo dài âm chờ đó, nó kiểu như âm sờ đó. Much. Khi mà em muốn kéo dài cái phần cuối của âm nào đó đó, thì em kéo dài âm đó ra, em không có đóng khẩu hình đột ngột. Đóng khẩu hình đột ngột nó sẽ ra chữ rất là nhiều. I am, one am, two am. Đó, mỗi chữ mà em đóng miệng lại thì sẽ thành là thì mình hạn chế cái đó. Lâu lâu thì ok, không sao. Much about myself. Ok, much about myself. About myself. Đúng rồi, nó sẽ hay hơn rất là nhiều, làm cho cái âm nó đầy. Before I talk too much about myself. Before I talk about myself. Rồi chữ before còn chưa ổn ha. For kéo dài o ra. Before I talk too much about myself. Before I talk too much about myself. Rồi, cái kiểu tiếng Anh nó sẽ có cái xu hướng kiểu như vậy. I usually kéo dài. I usually. Đúng rồi, I usually wait until they've asked me a question before I talk too much about myself. Rồi, đó cái kỹ thuật được sử dụng rất là nhiều ha. They usually wait until they have asked me a question before I talk too much about myself. Rồi, tiếp tục chúng ta có câu tiếp theo. You exchange business cards. I usually wait until the person I'm meeting offers me a business card before I offer them mine. So we'll exchange them at that point. At that point. Đối với âm NT á, em có thể đọc ra là NT cũng được, bật âm sờ ra là points. Khi mà đứng cuối á, thì mình có thể bật âm sờ ra, còn khi mà phía sau nó có chữ á, thì thường âm sờ người ta không đọc để mà giảm bớt cái khối lượng mà phải xử lý, khối lượng phải nói. Point, ví dụ phía sau có chữ là point, at that point now. Tại thời điểm đó, lúc bây giờ chẳng hạn, at that point now, thì chữ point chúng ta không bật âm sờ. Còn nếu mà âm thờ ở đứng cuối á, thì chúng ta bật thờ ra.